Hôm nay tuyết rơi nhiều cái nhỉ, rất là đẹp. Xung quanh nhà này nhiều tuyết. Trắng xóa hết. Sáng bà con đi học. Hàng người tuyết hôm qua mới làm, hôm nay cũng là phủ trắng. Ghế cây đẹp chưa, chẳng xóa hết rồi. Trên mái nhà bên ngoài là cũng ngập tuyết luôn. Vườn Nhật Bản này phủ hết rồi.